Chào các bạn, mình là Tiến Business Development Manager ở Seneca International. Team mình rất vui chào mừng các bạn đến với hội thảo hôm nay. Để mình có một cái sản phẩm khá đặc biệt. Lần đầu tiên bên trường Seneca sử dụng công nghệ VR. Thì hiện nay trường giới thiệu lần đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh. Khi mình đeo cái logo này và có cái report này thì các bạn có thể tham khảo một cái lớp về cái dịch vụ công nghệ của trường. Tôi rất mong các bạn trong tương lai khi đến sự kiện hội thảo của tụi mình thì sẽ sử dụng được cái công nghệ VR. Cảm ơn. Xin chào các bạn. Wow, em đang ở trong một cái broadcast studio thì em thấy được nó có một cái green screen rất là lớn, có màn hình. Yeah, broadcast studio rất là đã. So, wow, ở computing của mình là có rất là nhiều máy tính và cái area khu vực này cũng rất là bự. Có cả hàng mát cho mọi người xài nữa nè. Vật chất rất là tốt và rất là hiện đại. Mọi thứ được trang trí và rất là bày trí rất là hợp lý.